Bạn còn nhớ không? Cái mùi đất hăng hắc bốc lên sau một cơn mưa rào mùa hạ, hay tiếng ve râm ran khiến buổi chiều quê thêm mênh mông, và vị mận xanh chua chát mà sao cứ thèm đến lạ mỗi khi nhớ về. Giữa dòng đời hối hả, đôi khi chúng ta mãi chạy theo những điều xa xôi mà vô tình đánh rơi mất chính mình. Ta quên đi mảnh vườn xưa, quên đi mạch nguồn phù sa đã từng nuôi lớn tâm hồn. Sen giữa đồng bưng vây kép ra đời không chỉ để bạn xem cho qua bữa, mà là để chúng ta cùng một lần nữa được chạm vào linh hồn của đất Việt. Ở đây, bạn sẽ thấy những thước phim thật như hơi thở. Một đóa sen hồng lặng lẽ dương mình giữa đồng hoang. Tiếng khua mái chèo nhịp nhàng sao động cả mặt sông vắng. Màu vàng óng ả của rơm rạ ngày mùa trải dài tít tắp. Và bóng dáng nếp nhà sàn bình yên, khói bếp dần quanh nơi rẻo cao. Đây không đơn thuần là một kênh du lịch. Đây là lối nhỏ dẫn lối bạn về với nguồn cội, là một khoảng lặng để dỗ về những tổn thương, và là nhịp cầu nối trái tim bạn với hình bóng mẹ hiền hòa, để mỗi tuần bạn lại có thêm một lý do để thấy mình được trở về nhà. Cách đây 9 tháng, tôi bắt đầu hành trình này với một tâm niệm giản đơn: ghi lại vẻ đẹp của Việt Nam trước khi chúng chỉ còn là ký ức. Hôm nay tôi đứng đây vẫn với tình yêu nguyên vẹn và một sứ mệnh rõ ràng hơn bao giờ hết. Giữa những lo toan cơm áo, đôi khi chỉ một hình ảnh cũ kỹ hay một âm thanh bình dị cũng đủ làm ta lay động. Giữa guồng quay hối hả của cuộc sống và bao lo toan cơm áo gạo tiền, có những hình ảnh, những âm thanh bình dị lại sở hữu một sức mạnh đến lạ kỳ. Một sức mạnh khiến hàng triệu người con đất Việt, dù ở bất cứ đâu trên thế giới, cũng phải dừng lại, lặng người và rồi không kìm được nước mắt. Tại sao lại như vậy? Tại sao chỉ một góc bếp đơn sơ, một món ăn dân dã hay dáng lưng khòm của mẹ lại có thể lay động tâm hồn chúng ta sâu sắc đến thế? Bởi đây không chỉ là những video giải trí đơn thuần. Đây là câu chuyện về một nỗi niềm chung, một khao khát thầm kín ẩn sâu trong trái tim mỗi người. Phần 1. Cỗ máy thời gian quay về ký ức. Đã bao giờ bạn lướt YouTube một cách vô định, rồi tình cờ dừng lại trước một video không có kịch tính, không có thử thách giật gân? Video chỉ đơn giản là hình ảnh một người mẹ ra vườn hái mới rau, bắt con cá, rồi lủi cụi trong căn bếp cũ kỹ chuẩn bị bữa cơm. Khoảnh khắc ấy, âm thanh ấy, đột nhiên như một chiếc chìa khóa mở toang cánh cửa ký ức mà bạn ngỡ đã lãng quên. Đó có thể là kênh Sen giữa đồng bưng W. Đây là một kênh phụ của kênh Sen giữa đồng bưng do ông Nguyễn Quốc Thanh, một cán bộ về hâu, xuất thân từ một người con đồng đất quê nghèo, phèn chua, nắng cháy, luôn đau đáu về quê hương, nơi mình được sinh ra và lớn lên. Bắt đầu từ tháng 9 2024, một mình với chiếc xe máy cà tàng mà ông hay gọi là chiến mã, cùng với cái điện thoại cùi bắp, ông lang thang khắp các cánh đồng, dòng sông, ruộng lúa, ghi lại clip để chia sẻ cho bạn bè. Âu cũng là cái thú giết thời gian của tuổi xế chiều. Không ngờ được bạn bè khuyến khích và ông đã nghiện nó từ lúc nào không hay. Ông sợ rằng khi đủ 1 năm mà kênh chưa đạt 1.000 người đăng ký thì những gì mà ông tâm huyết sẽ trôi theo dòng nước, nên ông lập cùng lúc kênh Sen giữa đồng bưng W này để đề phòng vạn bất đắc dĩ. Cái tên kênh nghe mộc mạc như chính nội dung bên trong. Điều kỳ diệu nằm ngay dưới phần bình luận, nơi hàng ngàn con người xa lạ bỗng trở nên thân thuộc. Họ cùng nhau chia sẻ một nỗi niềm: xem video mà nhớ mẹ, nhớ quê quá, 5 năm rồi chưa được về. Hay ước gì được ăn lại bữa cơm mẹ nấu, dù chỉ là rau muống luộc chấm tương thôi cũng hạnh phúc rồi. Những kênh YouTube này về bản chất đã trở thành một cỗ máy thời gian. Chúng không chỉ chiếu lại hình ảnh mà còn tái tạo cả một không gian ký ức. Tiếng giọng trưa hè kẽo kẹt trên mái lá, mùi khói bếp cay nồng nơi khóe mắt
và dáng mẹ gầy gò đội nón ra đồng tự tin mơ. Tất cả những mảnh ghép tưởng chừng đã bị cuộc sống hiện đại phủ bụi, nay bỗng hiện về vẹn nguyên, sống động đến nao lòng. Và trung tâm của cỗ máy thời gian ấy gần như luôn là hình ảnh người mẹ. Một người mẹ ít lời, đôi khi không thấy rõ mặt, chỉ có đôi tay chai sần, tấm lưng còng vì năm tháng và những cử chỉ chăm sóc đầy yêu thương. Bà là hiện thân của sự hy sinh thầm lặng, của tình yêu vô điều kiện, của hai tiếng quê nhà ấm áp nhất. Cỗ máy thời gian này đưa chúng ta về với cái thuở ban đầu trong trẻo nhất, nơi ta được yêu thương vô điều kiện, và đó chính là khởi nguồn cho sức mạnh chữa lành của nó. Phần 2. Liều thuốc cho tâm hồn hiện đại. Vậy tại sao chúng ta lại cần được chữa lành đến vậy? Cuộc sống hiện đại cho ta nhiều thứ, cơ hội, tiện nghi, vật chất. Nhưng nó cũng lấy đi không ít sự bình yên trong tâm hồn, cảm giác kết nối với cội nguồn và thời gian bên gia đình. Chúng ta bị cuốn vào vòng xoáy của deadline, của KPI, của những áp lực vô hình. Chúng ta sống giữa những thành phố đông đúc nhưng lại cảm thấy cô đơn đến cùng cực. Nỗi đau lớn nhất của con người hiện đại có lẽ là cảm giác mất kết nối. Và rồi những video về nông thôn xuất hiện như một liều thuốc cho tâm hồn. Chúng mang đến chính xác những gì chúng ta đang thiếu. Khi ta mệt nhoài về cơm đường cháo chợ, ta thấy hình ảnh mâm cơm nhà bốc khói nghi ngút. Khi ta ngột ngạt giữa 4 bức tường bê tông, ta thấy cánh đồng lúa xanh mướt trải dài đến tận chân trời. Khi ta cảm thấy lạc lõng, ta lại thấy hình ảnh gia đình quây quần ấm cúng. Những hình ảnh này chạm vào nhu cầu gốc rễ nhất của con người, nhu cầu được an toàn, được thuộc về và được yêu thương. Ngôi nhà, khu vườn, gian bếp và đặc biệt là người mẹ chính là những biểu tượng nguyên sơ của sự an toàn và che chở. Xem những video này, tâm trí ta như được trở về tổ ấm, một nơi trú ẩn an toàn để tạm lánh những sóng gió ngoài kia. Trào lưu bỏ phố về quê cũng bắt nguồn từ chính khao khát này. Có những kênh được lập ra từ những con người từ bỏ công việc ở những nơi phồn hoa đô hội để trở về nơi chôn nhau cắt rốn để truyền cảm hứng cho rất nhiều người trẻ. Nó không chỉ là câu chuyện trồng rau, nấu ăn. Nó là một tuyên ngôn về việc đi tìm một cuộc sống đích thực, sống chậm lại và gần gũi với thiên nhiên hơn. Những video này không chỉ để xem, chúng là một lời nhắc nhở, một gợi mở về một lối sống khác, nơi hạnh phúc không đo đếm bằng tiền bạc hay địa vị. Phần 3. Sức mạnh của sự chân thật. Nếu chỉ đơn thuần là những cảnh quay đẹp, có lẽ những kênh này đã không có sức sống bền bỉ đến vậy. Yếu tố then chốt làm nên sự khác biệt chính là sự chân thật. Trong một thế giới YouTube đầy rẫy nội dung được dàn dựng công phu, thậm chí là diễn, sự mộc mạc không kịch bản của những thước phim đồng quê bỗng trở thành một món quà xa xỉ. Sự chân thật ở đây không chỉ nằm trong câu chuyện mà còn ở từng chi tiết nhỏ nhất. Đó chính là âm thanh. Hãy thử một lần đeo tai nghe và lắng nghe những video này. Bạn sẽ không chỉ nghe nhạc nền du dương mà quan trọng hơn, bạn sẽ nghe được âm thanh của sự sống. Tiếng dao thái rau trên thớt, tiếng nước chảy róc rách, tiếng chim hót ngoài quần, tiếng dép loẹt quẹt của mẹ trên nền xi măng, tiếng gió thổi qua kẽ lá. Những âm thanh đó được gọi là ASMR tự nhiên, là một phản ứng cơ thể đặc biệt, có một năng lực xoa dịu thần kinh kỳ diệu. Chúng kéo ta ra khỏi thế giới ảo và đặt ta vào một không gian rớt tạc, rớt đời. Sự chân thật còn đến từ việc không né tránh những gì không hoàn hảo. Căn bếp có thể ám khói đen, chiếc nồi có thể cũ mềm, đôi tay mẹ có thể nhăn nheo, thô ráp. Nhưng chính những điều đó lại tạo nên sự tin tưởng.
Người xem không cảm thấy đang xem một sản phẩm được đánh bóng, mà cảm thấy như đang được mời vào chính ngôi nhà của nhân vật, được chứng kiến một lát cắt chân thật của cuộc đời họ. Sự chân thật không đến từ những vẻ đẹp tiên cảnh, hoàn mỹ như phim điện ảnh, mà lại bằng vẻ đẹp của sự đời thường. Nó không phải là một ước mơ xa vời, nó là ký ức gần gũi mà rất nhiều người trong chúng ta. Phần 4. Nơi lưu giữ di sản văn hóa. Để hiểu sâu hơn sức mạnh của những câu chuyện này, hãy nhìn vào kênh Sen giữa động bưng, Sen giữa động bưng W. Ngay từ cái tên đã hàm chứa một tầng ý nghĩa văn hóa sâu sắc. Hoa sen, quất hoa của Việt Nam là biểu tượng cho sự thuần khiết, nghị lực, gần bùn mà chẳng hôi tanh mùi bùn. Đồng bưng là hình ảnh ẩn dụ cho những khó khăn, lam lũ của cuộc sống. Sen giữa đồng bưng vì thế không chỉ là một kênh YouTube, nó là một câu chuyện ngụ ngon về phẩm chất và tâm hồn người Việt. Người mẹ, những đứa trẻ, những người hàng xóm trong video chính là những đóa sen ấy. Họ vươn lên từ hoàn cảnh vất vả nhưng vẫn giữ trọn sự lương thiện, tình yêu thương và lòng hiếu thảo. Từng thước phim không chỉ ghi lại một món ăn mà còn là một bài học nhẹ nhàng về giá trị sống. Cảnh người mẹ chăm chút vườn rau là bài học về sự cận cù. Bữa cơm gia đình đầm ấm là bài học về tình thân. Cảnh chia sẻ món ăn cho hàng xóm là bài học về tình làng nghĩa xóm. Những kênh như thế này đã vượt ra khỏi giới hạn của một sản phẩm giải trí. Chúng đang thực hiện một sứ mệnh lớn lao hơn, lưu giữ và lan tỏa di sản văn hóa phi vật thể của dân tộc. Trong bối cảnh đô thị hóa nhanh chóng, khi nhiều giá trị truyền thống đang dần phai nhạt, những video này trở thành một kho tư liệu sống động, một bảo tàng ký ức để thế hệ trẻ có thể nhìn vào và hiểu hơn về cội nguồn của mình. Và cuối cùng, yếu tố làm nên sức sống mãnh liệt của những kênh này chính là cộng đồng mà chúng đã tạo dựng nên. Phần bình luận của mỗi video giống như một ngôi nhà chung khổng lồ, nơi hàng ngàn người con xa xứ tìm thấy sự đồng điệu. Một người ở Mỹ chia sẻ nỗi nhớ món cá kho của mẹ. Một du học sinh ở Úc bồi hồi khi nghe tiếng gà gáy. Một công nhân ở Nhật Bản bật khóc khi thấy lại hình ảnh quê nhà. Họ chưa từng gặp mặt nhưng họ thấu hiểu nỗi lòng của nhau, bởi họ cùng chung một miền ký ức, một tình yêu dành cho quê hương và gia đình. Những nhà sáng tạo nội dung cũng rất trân trọng cộng đồng này. Họ đọc bình luận, trả lời, tương tác, biến kênh của mình từ một nơi phát sóng một chiều thành một không gian đối thoại hai chiều ấm áp. Nó đã tạo ra một ngôi làng số, nơi mọi người có thể tìm về để được an ủi, dỗ về và chia sẻ. Vậy tại sao hàng triệu người Việt lại khóc khi xem những video này? Câu trả lời không nằm ở kỹ xảo hay kịch bản. Nó nằm sâu trong tâm thức của mỗi chúng ta. Chúng ta khóc vì chúng ta nhớ tuổi thơ êm đềm, nhớ dáng hình mẹ cha, nhớ ngôi nhà thân thuộc. Chúng ta khóc vì chúng ta được chữa lành. Những hình ảnh bình dị ấy xoa dịu những vết thương, những mệt mỏi mà cuộc sống hiện đại đã gây ra cho tâm hồn. Và chúng ta khóc vì chúng ta nhận ra rằng dù đi đâu, làm gì, sâu thẳm bên trong mỗi người Việt vẫn luôn có một nơi để quay về. Đó chính là quê hương, là gia đình. Những kênh YouTube này không tạo ra cảm xúc, chúng chỉ đơn giản là một tấm gương phản chiếu lại nỗi niềm và khao khát vốn đã luôn ở đó trong trái tim bạn. Còn bạn thì sao? Ký ức nào về quê hương khiến bạn nhớ nhất? Món ăn nào của mẹ mà bạn sẽ không bao giờ quên? Hãy chia sẻ câu chuyện của bạn ở phần bình luận để chúng ta cùng nhau xây dựng nên một miền ký ức chung để sưởi ấm tâm hồn nhau, và để dù ở bất cứ đâu trên thế giới này, chúng ta cũng luôn có một nơi để tìm về. Cảm ơn vì đã xem hết video.